Chúng ta học lịch sử Việt Nam trong rất nhiều năm, đọc lịch sử Việt Nam trong rất nhiều cuốn sách, nhưng làm thế nào để tóm tắt lịch sử Việt Nam một cách dễ hiểu nhất? Nếu coi lịch sử Việt Nam giống như một cuốn phim dài hàng nghìn năm thì phần mở đầu luôn là thời kỳ của Hùng Vương. Hơn 4.000 năm trước, vùng châu thổ sông Hồng không phải là nơi bằng phẳng như bây giờ. Đất phù sa còn đang hình thành, sông ngòi thì đổi dòng liên tục, con người sống trong điều kiện thiên nhiên khắc nghiệt, mùa lũ dâng ngập, mùa khô cằn cỗi. Nhưng chính sự khắc nghiệt ấy lại nảy sinh một sức sống mạnh mẽ. Người Việt cổ không chỉ biết trồng lúa nước mà họ còn biến nghề trồng lúa trở thành linh hồn của bản sắc dân tộc. Trống đồng Đông Sơn, lưỡi cày đồng, mũi tên đồng, tất cả minh chứng cho một xã hội có tổ chức, có phân công lao động, có tín ngưỡng phức tạp. Và trong đó, hình tượng Hùng Vương xuất hiện như biểu tượng của người đứng đầu liên minh các bộ lạc. Dù chưa thể xem là một nhà nước theo nghĩa hiện đại, nhưng Văn Lang đã đặt nền móng cho tinh thần cộng đồng. Đến khoảng đầu thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, một biến động lớn đã diễn ra. Bộ tộc Âu Việt từ vùng núi phía Bắc hợp nhất với Lạc Việt ở vùng đồng bằng. Nhân vật trung tâm là thục phán An Dương Vương. Dù sử liệu còn tranh cãi, nhưng việc hợp nhất hai nhóm dân cư là điều có thật. Điều này đưa nước ta tiến thêm một bước, từ Văn Lang mang tính lỏng lẻo sang Âu Lạc có tính tổ chức nhà nước chặt chẽ hơn. Truyền thuyết Mị Châu Trọng Thủy dù mang màu sắc bi kịch, phản ánh cuộc va chạm giữa các thế lực chính trị trong khu vực. Và sự kiện Triệu Đà đánh bại An Dương Vương không chỉ là mất nước vì nỏ thần, mà là cuộc đối đầu giữa một chính quyền bản địa mới hình thành và một thế lực phương Bắc đang trỗi dậy mạnh mẽ. Triệu Đà sau khi thành lập nước Nam Việt đã cai trị một vùng đất rộng lớn, gồm cả Quảng Đông, Quảng Tây và một phần Bắc Bộ của Việt Nam. Dù Nam Việt không phải là quốc gia Việt Nam theo nghĩa dân tộc hiện đại, nhưng nó thể hiện một điều, vùng đất này đã bắt đầu có tư duy không muốn bị đồng hóa, thậm chí là thương lượng và đấu trí với các triều đại phương Bắc. Rồi nhà Hán thôn tính Nam Việt, Việt Nam bước vào hơn 1.000 năm bị đô hộ. Nhưng điều đáng nói là dù nằm trong sự quản lý của một đế chế khổng lồ, người Việt không mất mình. Chính quyền đô hộ càng siết chặt thì người Việt càng phản kháng. Bởi thế mới có hàng loạt những cuộc khởi nghĩa. Đó là khởi nghĩa Hai Bà Trưng từ năm 40 đến năm 43. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử phụ nữ đứng đầu khởi nghĩa giành độc lập. Điều này cho thấy xã hội Việt thời đó đề cao vai trò phụ nữ hơn xã hội Trung Hoa rất nhiều. Đó là khởi nghĩa bà Triệu vào giữa thế kỷ thứ 3. Bà muốn cưỡi cơn gió mạnh, đạp luồng sóng dữ. Đây là câu nói thể hiện tinh thần tự chủ mạnh mẽ. Đó là khởi nghĩa Lý Bí vào giữa thế kỷ thứ 6, lập nên nhà nước Vạn Xuân, xưng là Nam Việt Đế, thể hiện khát vọng nước Việt của người Việt. Đó là khởi nghĩa Mai Thúc Loan vào đầu thế kỷ thứ 8, tập hợp hàng vạn người để chống lại nhà Đường. Rồi những cái tên như là Phùng Hưng, Khúc Thừa Dụ, Dương Đình Nghệ, những nhân vật này cho thấy tinh thần của người Việt, tinh thần phản kháng không bao giờ tắt. Đặc biệt là từ thế kỷ thứ 9, thế lực địa phương ở Việt Nam đã mạnh đến mức gần như tự trị, nhà Đường đã bắt đầu suy yếu. Năm 938, Ngô Quyền đánh tan quân Nam Hán trên sông Bạch Đằng nhờ chiến thuật cọc gỗ, một sáng tạo thuần Việt dựa trên hiểu biết tỉ mỉ về thủy triều sông ngòi. Nó đánh dấu sự khai sinh của nhà nước độc lập tự chủ, mở ra thời kỳ phong kiến kéo dài gần 1.000 năm. Sau Ngô Quyền, quyền lực chưa kịp ổn định thì đất nước rơi vào loạn 12 sứ quân. Nhân vật giải quyết cuộc khủng hoảng ấy chính là Đinh Bộ Lĩnh. Với chiến lược linh hoạt và sự ủng hộ của các tướng lĩnh địa phương, ông dẹp loạn, thống nhất đất nước, lập ra nước Đại Cổ Việt. Việc xưng hoàng đế, đặt quốc hiệu, đúc tiền cho thấy Việt Nam bắt đầu tiếp nhận mô hình nhà nước phong kiến Trung Hoa nhưng theo cách của riêng mình. Sau khi Đinh Tiên Hoàng bị sát hại, Lê Hoàn lên ngôi, ông là người mở ra truyền thống ngoại giao rất thực tế của Việt Nam, mềm mỏng khi cần và cứng rắn khi buộc phải chiến đấu. Năm 981, ông đánh bại quân Tống xâm lược, một lần nữa khẳng định Đại Cổ Việt không phải vùng đất yếu đuối để có thể dễ dàng bị thôn tính. Nhưng sau chiến thắng, ông vẫn gửi biểu xưng thần vì biết rõ thế lực hai bên chênh lệch và duy trì hòa bình mới là điều cần thiết. Đó chính là kiểu tư duy sẽ còn lặp lại trong suốt chiều dài lịch sử Việt Nam. Biết mình, biết người, biết thời và biết thế. Năm 1009, Lý Công Uẩn lên ngôi, lập nên triều đại nhà Lý, một trong những triều đại đẹp đẽ nhất lịch sử Việt Nam. Năm 1010, ông rời đô từ Hoa Lư ra Thăng Long vì nơi đây có vị trí chiến lược, đất rộng, bằng phẳng, giao thương thuận lợi, dễ phòng thủ. Chiếu rời đô không chỉ là văn bản hành chính, nó là tầm nhìn quốc gia, xây dựng một trung tâm chính trị, văn hóa, kinh tế bền vững. Nhà Lý phát triển Phật giáo, xây dựng quân đội, củng cố luật pháp, xây dựng hệ thống đê điều vì người Việt hiểu rõ muốn thịnh vượng phải trị được nước, nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Đến đây, Việt Nam đã thực sự bước vào kỷ nguyên của một quốc gia phong kiến độc lập với bản sắc rất riêng, cơ cấu nhà nước hoàn chỉnh và nền văn hóa bản địa mạnh mẽ. Nhà Lý rất chuộng Phật giáo, không phải vì mê tín mà vì họ hiểu đạo Phật là cầu nối tinh thần giữa người dân, giúp người dân đoàn kết. Thời đó chùa chiền mọc lên khắp nơi, vừa là nơi tu hành, vừa là trung tâm giáo dục và văn hóa. Nhiều nhà sư trở thành cố vấn chính trị như là sư Vạn Hạnh.
Ngoài ra, nhà Lý còn đặt nền móng cho luật pháp với bộ luật hình thư, xây dựng quân đội chính quy và mở đầu truyền thống đánh thắng phương Bắc với chiến công Lý Thường Kiệt phá Tống. Bài thơ Nam Quốc Sơn Hà vang lên như tuyên ngôn độc lập rất sớm. Nếu nhà Lý là nền tảng thì nhà Trần là đỉnh cao của hào khí Đông A, hào khí Đại Việt. Đó là thời kỳ mà những cái tên như Trần Thái Tông, Trần Thánh Tông, Trần Nhân Tông, Trần Hưng Đạo đã trở thành huyền thoại. Thời Trần thừa hưởng nền móng vững chắc từ nhà Lý, lại đổi mới bằng hệ thống quân sự chặt chẽ, ngụ binh ư nông, hòa nhập binh lính và dân để tránh lãng phí, khi cần thì tập hợp cực nhanh. Sự kiện quan trọng nhất không chỉ của Việt Nam mà của cả châu Á chính là 3 lần đánh bại quân Mông Nguyên, đế chế lớn nhất thời Trung Đại. Lần thứ nhất vào năm 1258, quân Mông Cổ do Ngột Lương Hợp Thai chỉ huy từng phá tan cả Á Âu nhưng lại bị chặn đứng tại Đông Bộ Đầu. Lần thứ hai năm 1285, quân Nguyên dưới trướng của Trấn Nam Vương Thoát Hoan bị đánh tan với chiến thuật vườn không nhà trống và tài thao lược của Trần Quốc Tuấn. Lần thứ ba vào năm 1288, chiến thắng huyền thoại trên phòng tuyến sông Bạch Đằng, nơi cọc gỗ Đông A lại một lần nữa trở thành vũ khí chiến lược. Điều làm nên sức mạnh thời Trần là tinh thần đoàn kết, vua ra trận, tướng sĩ đồng lòng, dân theo quân. Hội nghị Diên Hồng cho thấy tư duy dân chủ sơ khai, hỏi ý dân trong việc quyết chiến. Sau chiến tranh, nhà Trần không ngủ quên mà tiếp tục phát triển kinh tế, văn hóa, mở mang giáo dục nho học và duy trì vị thế của Phật giáo. Đây là thời kỳ mà Đại Việt đạt tầm vóc lớn mạnh nhất trong lịch sử phong kiến. Cuối thế kỷ 14, nhà Trần suy yếu. Hồ Quý Ly, một người tài giỏi nhưng quyết đoán quá mức, tiến hành hàng loạt cải cách, đổi tiền giấy, cải tổ hành chính, khuyến nông, rời đô và Thanh Hóa. Những cải cách ấy nếu được thực hiện trong thời bình có lẽ sẽ là bước tiến lớn. Nhưng Hồ Quý Ly lại làm tất cả vào lúc đất nước đang gặp nạn đói, nạn ngoại xâm và xung đột nội bộ. Cải cách quá nhanh khiến tầng lớp quý tộc phản đối, dân chúng cũng chưa kịp thích nghi. Năm 1407, nhà Minh đánh sang, nhà Hồ thất bại, đất nước rơi vào 20 năm bị xâm lược tàn khốc. Trong bối cảnh lúc ấy, Lê Lợi nổi lên từ Lam Sơn. Có lẽ lịch sử Việt Nam không nhân vật nào hội tụ đủ khí chất của một lãnh đạo như ông, kiên nhẫn, thực dụng, biết dùng người và biết xây dựng lòng dân. Khởi nghĩa Lam Sơn kéo dài một thập kỷ, từ những ngày gian khổ ăn củ rừng, phải rút lui liên tục, đến những trận chiến huyền thoại như là Tốt Động, Trúc Động và Chi Lăng, Sương Giang. Cuộc khởi nghĩa ấy không chỉ là chống giặc mà là sự kết tinh của văn hóa, ý chí và bản sắc Đại Việt. Năm 1428, Lê Lợi lên ngôi, lập ra nhà Hậu Lê, mở ra thời kỳ thịnh trị nhất trong lịch sử Việt Nam. Đỉnh cao của triều Hậu Lê chính là thời vua Lê Thánh Tông, người đã đưa Đại Việt trở thành quốc gia có bộ máy hành chính mạnh nhất khu vực. Dưới thời của ông, Đại Việt được miêu tả là trên nhu dưới đủ, biên cương vững mạnh, vua tôi hòa hợp. Nhưng sau Thánh Tông, triều Lê dần suy yếu, quyền lực rơi vào tay các thế lực quân phiệt, dẫn đến một trong những thời kỳ phức tạp nhất lịch sử Việt Nam. Từ thế kỷ 16, Đại Việt rơi vào tình trạng hai triều đình song song. Nhà Lê Trung Hưng do họ Trịnh chống lưng ở Đông Đô, Hà Nội, nhà Mạc của Mạc Đăng Dung ban đầu cũng ở đây rồi lên Cao Bằng. Hai phe đều tự nhận mình là chính thống, khiến đất nước chìm trong nhiều thập kỷ tranh chấp. Nội chiến không chỉ làm dân tình khổ sở mà còn làm suy yếu tài chính, quân sự và giảm sút uy tín quốc gia. Nhưng cuộc chiến chỉ tạm lắng khi họ Mạc bị đẩy lên Cao Bằng và sau đó tan rã. Tưởng rằng đất nước sẽ yên bình trở lại, nhưng thực tế, cuộc phân tranh lớn hơn vẫn đang chờ đợi ở phía trước. Tuy cùng tôn vua Lê, nhưng họ Trịnh ở đàng ngoài và họ Nguyễn ở đàng trong không ai chịu ai. Mâu thuẫn âm ỉ ngày càng lâu nổ thành cuộc chiến tranh kéo dài từ thế kỷ thứ 17 đến thế kỷ thứ 18. Hai bên xây dựng hai mô hình khác nhau. Đàng ngoài là họ Trịnh, nặng về nho giáo, hành chính tập trung, kinh tế nông nghiệp. Đằng trong là họ Nguyễn, năng động, cởi mở, buôn bán với Tây phương, tiếp nhận súng thần công, phát triển cảng Hội An cực thịnh. Cuộc chiến giữa hai miền diễn ra khốc liệt nhưng không phân thắng bại, sông danh trở thành ranh giới tự nhiên chia đôi đất nước. Nhưng trong khi hai thế lực lớn mải đánh nhau thì bão táp khác đang chuẩn bị nổi lên từ miền Trung. Năm 1771, ba anh em Tây Sơn khởi nghĩa. Điều đặc biệt là họ không chỉ chống một phe mà chống cả hai thế lực Trịnh Nguyễn. Họ đại diện cho nông dân, thương nhân, những tầng lớp bị bóc lột nặng nề. Nguyễn Huệ là người xuất chúng nhất, là thiên tài quân sự hiếm có, hành quân thần tốc, tổ chức quân đội cực kỳ khoa học, biết dùng pháo binh, kỵ binh, biết địa hình và biết chia quân. Trong vòng chưa đầy 20 năm, Tây Sơn đã quét sạch chúa Nguyễn ở đàng trong, lật đổ họ Trịnh ở đàng ngoài, đánh tan quân Xiêm ở Rạch Gầm Xoài Mút, đánh tan 29 vạn quân Thanh trong trận Ngọc Hồi Đống Đa chỉ sau một chiến dịch thần tốc. Đỉnh cao là chiến thắng Kỷ Dậu năm 1789, Nguyễn Huệ lên ngôi hoàng đế, Quang Trung trở thành biểu tượng quân sự lớn nhất trong mọi thời đại của Việt Nam. Nhưng triều Tây Sơn tồn tại quá ngắn ngủi, sau khi Quang Trung mất, nội bộ suy yếu dẫn đến thất bại trước Nguyễn Ánh, người sau này lập ra nhà Nguyễn. Năm 1802, Nguyễn Ánh đánh bại Tây Sơn, lên ngôi Gia Long, lập ra nhà Nguyễn, triều đại phong kiến cuối cùng của Việt Nam. Thế kỷ 19 là thời điểm mà phương Tây bành trướng khắp thế giới.
Nhật Bản mở cửa về hiện đại hóa, Siêm tức Thái Lan linh hoạt ngoại giao để giữ độc lập. Trong khi đó Triều Nguyễn chủ trương bế quan, hạn chế giao thương, nghi ngại khoa học công nghệ mới. Sự chậm chạp thay đổi này khiến Việt Nam trở nên dễ tổn thương trước làn sóng thực dân. Năm 1858, Pháp nổ súng ở Đà Nẵng. Họ muốn mở rộng thị trường, chiếm thuộc địa, khai thác tài nguyên và mở cửa thương mại ở Đông Dương. Triều Nguyễn suy yếu, nội bộ bảo thủ khiến khả năng chống cự ngày càng mong manh. Đến năm 1884, Việt Nam chính thức mất chủ quyền vào tay người Pháp. Thời Pháp thuộc là một giai đoạn phức tạp. Pháp chia Việt Nam thành 3 kỳ để dễ cai trị. Bắc kỳ là bảo hộ, Trung kỳ là nửa bảo hộ, Nam kỳ là thuộc địa hoàn toàn. Họ khai thác thuộc địa, bóc lột tài nguyên, thu thuế nặng, bắt dân đi phu, khiến xã hội biến động rất mạnh. Nhưng chính thời kỳ này, Việt Nam bắt đầu bước vào quá trình hiện đại hóa lần thứ nhất, dù thực chất chỉ để phục vụ người Pháp. Đường xá, tàu hỏa, bưu điện, báo chí, giáo dục kiểu phương Tây xuất hiện. Một tầng lớp trí thức mới ra đời, Phan Chu Trinh, Phan Bội Châu, Nguyễn Ái Quốc. Những người này không chỉ học kiến thức mới mà còn học được tư tưởng dân quyền, dân chủ, tự do. Các phong trào yêu nước liên tục nổ ra, đó là Đông Du, Duy Tân, khởi nghĩa Yên Thế. Nhưng tất cả đều thất bại vì thiếu tổ chức hoặc thiếu sự ủng hộ rộng rãi. Đất nước cần một con đường mới, một lực lượng chính trị đủ mạnh để dẫn dắt cuộc đấu tranh giải phóng. Năm 1930, Nguyễn Ái Quốc thống nhất các tổ chức cộng sản, thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Đây là bước ngoặt đầu tiên. Lần đầu tiên, phong trào yêu nước có một đường lối thống nhất, một tổ chức chặt chẽ và chiến lược rõ ràng, giải phóng dân tộc trước, xây dựng đất nước sau. Trong giai đoạn 1930-1945, nhiều phong trào đấu tranh liên tục diễn ra. Xô Viết Nghệ Tĩnh, đấu tranh nghị trường, phong trào công nhân, nông dân, phản đối siêu cao thuế nặng. Mầm mống cách mạng lan rộng. Khi Thế chiến thứ hai bùng nổ, Nhật xâm lược Đông Dương, Việt Nam bị hai tầng áp bức, Nhật và Pháp. Năm 1945, nạn đói khủng khiếp diễn ra. Thời cơ cách mạng tới gần. Tháng 8 năm 1945, khi Nhật đầu hàng, chính quyền tay sai tan rã, lực lượng Việt Minh phát động tổng khởi nghĩa. Chỉ trong vòng nửa tháng, chính quyền từ trung ương đến địa phương đã thuộc về tay nhân dân. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Nhưng độc lập vừa giành được thì những thử thách mới ập đến. Quân Tưởng vào Bắc, quân Anh vào Nam, Pháp quay lại, Nhật rút quân, kinh tế kiệt quệ. Việt Nam đứng trước nguy cơ bị xâm lược lần nữa. Khi đàm phán không thành, chiến tranh bùng nổ, Chủ tịch Hồ Chí Minh kêu gọi toàn dân kháng chiến, thà hy sinh tất cả chứ nhất định không chịu mất nước. 9 năm chiến tranh là 9 năm của tinh thần toàn dân đánh giặc, từ du kích đến bộ đội chủ lực. Đỉnh cao là chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954, trận đánh làm thay đổi cục diện thế giới. Quân đội nhân dân Việt Nam kéo pháo vào, kéo pháo ra, rồi lại kéo vào, đào hàng trăm km hào giao thông, đánh bại tập đoàn cứ điểm mạnh nhất của Pháp. Ngày 7 tháng 5 năm 1954, tướng De Castries đầu hàng, chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Pháp phải ký hiệp định Geneva công nhận Việt Nam độc lập, nhưng đất nước lại bị chia cắt làm hai tại vĩ tuyến 17. Sau hiệp định Geneva, miền Bắc xây dựng xã hội chủ nghĩa, miền Nam chịu ảnh hưởng của Mỹ và chính quyền tay sai Sài Gòn. Mỹ đưa hàng trăm nghìn quân vào Việt Nam với vũ khí tối tân bậc nhất thế giới, không quân mạnh nhất thời bấy giờ. Nhưng Việt Nam lại có thứ Mỹ không có, đó là ý chí thống nhất, tinh thần chiến đấu bền bỉ và chiến tranh nhân dân. Những chiến công từ ấp Bắc, Vạn Tường, tổng tiến công Tết Mậu Thân 1968, đường 9 Nam Lào hay là chiến dịch Điện Biên Phủ trên không 1972. Và đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh mùa xuân năm 1975. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, xe tăng tiến vào dinh độc lập, đất nước hoàn toàn thống nhất. Thống nhất xong không có nghĩa là hết khó khăn, đất nước bị tàn phá nặng nề, kinh tế bao cấp gặp nhiều hạn chế, thiếu lương thực, thiếu điện, thiếu hàng hóa, sản xuất trì trệ. Thêm vào đó, Việt Nam phải trải qua chiến tranh biên giới Tây Nam, xung đột biên giới phía Bắc, bị cấm vận quốc tế kéo dài. Đó là thời kỳ cực kỳ gian khó. Nhưng chính trong bối cảnh ấy, Việt Nam bắt đầu tìm đường đổi mới. Đổi mới đã diễn ra vào năm 1986, chuyển từ kinh tế kế hoạch hóa sang kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Kể từ đây, Việt Nam bước vào giai đoạn tăng trưởng mạnh. Nông nghiệp chuyển mình, từ nước thiếu ăn trở thành nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới. Đầu tư nước ngoài ồ ạt vào Việt Nam. Kinh tế tư nhân trỗi dậy, công nghiệp hóa diễn ra nhanh chóng. Hạ tầng giao thông, điện, viễn thông phát triển. Việt Nam gia nhập ASEAN, WTO, tham gia hàng loạt hiệp định thương mại lớn. Từ một đất nước nghèo thời hậu chiến, Việt Nam trở thành quốc gia có tốc độ tăng trưởng cao bậc nhất châu Á. Bước sang thế kỷ 21, Việt Nam đã là một quốc gia khác hẳn. Dân số hơn 100 triệu người với một lực lượng lao động trẻ. GDP liên tục tăng, đời sống người dân cải thiện. Các thành phố như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng trở thành những trung tâm kinh tế và công nghệ. Hạ tầng từ cao tốc, sân bay, metro đến cảng biển ngày càng hiện đại. Công nghệ số, start-up, thương mại điện tử bùng nổ. Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đăng cai nhiều sự kiện quốc tế lớn. Ý thức dân tộc được nâng lên rõ rệt từ bóng đá, văn hóa đến khoa học công nghệ.
Người Việt trẻ tự tin hơn, hội nhập mạnh mẽ hơn, nhưng cùng với đó là những thách thức mới. Lịch sử Việt Nam từ thời hùng vương đến nay là câu chuyện của một dân tộc nhỏ nhưng kiên cường, mất nước lại giành được nước, bị chia cắt lại thống nhất, nghèo khó rồi đứng dậy. Qua hàng nghìn năm, người Việt mang trong mình một tinh thần rất đặc biệt, không bao giờ chịu khuất phục, luôn tìm cách vượt lên. Và hành trình ấy chưa kết thúc. Việt Nam hôm nay đang viết tiếp chương mới, một đất nước hiện đại, hội nhập, trẻ trung, đầy khát vọng vượt lên. Cảm ơn các bạn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.